Cuộc chiến tranh ở Việt Nam kéo dài đã kéo theo việc sử dụng các loại vũ khí rất tinh vi. Khi bắt đầu cuộc chiến, du kích sử dụng vũ khí rất thô sơ, nhưng rồi cuộc chiến tranh đã kết thúc bằng các chiến dịch quy mô lớn, sử dụng mọi thứ vũ khí thông thường, kể cả loại vũ khí tối tân nhất. Nhiều bom tấn, rocket và cả laser cũng được sử dụng ở Việt Nam, nhiều hơn cả chiến tranh thế giới lần thứ hai. Ở cả hai phía, cuộc chiến đã làm cứng rắn hơn quyết tâm của các nhà quân sự và cả dân thường. Chiến lược của phía Mỹ là tìm mọi cách thuyết phục Bắc Việt Nam. Ngược lại, Bắc Việt Nam tìm mọi phương sách để làm thất bại mọi mưu đồ chiến lược của Mỹ. Cuộc chiến tranh 10.000 ngày. Quả lực. Kịch bản Michael McLear. Đọc lời bình Richard Bushner. Nước Mỹ đã sử dụng nguồn vũ khí dồi dào của mình và cả những vũ khí mới được thí nghiệm lần đầu. Năm 1965, họ tung ra các chiến lược gọi là ném bom hạn chế, dùng các trận oanh tạc bằng không quân để thăm dò phản ứng của đối phương là Liên Xô và Trung Quốc. Phải mất đến gần một năm sau đó, chính quyền Johnson mới ra lệnh leo thang chiến tranh. Một kế hoạch bổ sung được phát thảo và gấp rút thực hiện. Điều này gây nên nỗi bất bình cho nhân dân Mỹ. Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại, Thượng nghị viện Mỹ là Fulbright nói, cho đến giờ phút này, chúng ta cần tỉnh táo, rút ra bài học, phải tìm cách rút ra khỏi cuộc chiến tranh hao người tốn của này. Tôi đã nghe nói chính quyền đã phát thảo một kế hoạch ném bom. Họ nói, chúng ta sẽ ném bom Bắc Việt Nam để có thể tìm ra một lối thoát cho sự việc xa lầy ở đây. Thật là nguy hiểm. Nếu chúng ta thật sự quan tâm đến câu hỏi, chúng ta phải làm gì để chấm dứt chiến tranh? Để tất cả những gì chúng ta làm ngay lúc này là đi đến bàn thương lượng với phía bên kia để tìm ra các giải pháp. Tất nhiên, nếu dựa vào kế hoạch ném bom thì chúng ta sẽ tiếp tục bắn giết dân thường và sẽ bị lịch sử lên án. Thật là trớ trêu thay, nền hòa bình đã chui vào thòng lọng do các vũ khí tối tân của Mỹ chế tạo ra. Máy bay ném bom thần sấm F-105, loại máy bay phản lực siêu âm hiện đại nhất, bay với tốc độ 1.300 dặm một giờ, và nhiều loại máy bay phản lực khác. 3 triệu phi vụ ném bom và oanh tạc đã được tiến hành trong cuộc chiến tranh bằng không quân lâu dài nhất và tốn kém nhất trong lịch sử. Các sân bay khổng lồ và các hàng không mẫu hạm cũng được đưa vào tham chiến. Việc ném bom liên tục ngày và đêm kéo theo việc sử dụng loại máy bay mới nhất đang được thử nghiệm là kẻ đột nhập. Đây là loại máy bay có thể bắn 30 quả bom 500 bảng Anh, khoảng 250 kg. Những máy bay kẻ đột nhập này có tốc độ nhỏ nhưng có tầm hoạt động tối đa. Máy bay siêu âm con ma F-4 là loại máy bay của Hải quân Mỹ, có tác dụng tấn công vào các sân bay, các máy bay của Việt Cộng và các trận địa phòng không. Trên 40 sư đoàn máy bay đã tập kích oanh tạc miền Bắc Việt Nam liên tục. Máy bay B-52 là loại máy bay khổng lồ. Đây là loại máy bay ném bom chiến lược của Mỹ, thường dùng làm lực lượng dự trữ. Trước kia, chỉ nghe bàn đến. Nó thường bay ở độ cao 10 km, có thể mang 27 tấn bom, và thường không nghe thấy, và cũng không thể nhìn thấy được. Chúng tôi đều cảm thấy vui khi loại máy bay này được sử dụng ở đây. Đây là loại vũ khí dự trữ chiến lược. Tôi có thể nói rằng loại máy bay này rất hữu hiệu. Nó có thể được sử dụng thích hợp với các loại mục tiêu. Một loại ưu điểm của loại máy bay này là có thể bay được cả ban đêm. Nó có thể ném bom với độ chính xác trong mọi điều kiện thời tiết. Và rõ ràng, việc đưa vào sử dụng loại máy bay này đã gây ra những khó khăn rất lớn cho kẻ địch. Việc theo dõi cuộc chiến tranh phá hoại bằng không quân do chính Tổng thống Johnson
đảm nhiệm. Nhà Trắng là người quyết định tối cao các loại vũ khí cần được sử dụng. Bộ trưởng Ngoại giao Dean Grass nói, sau một số cuộc họp bàn, chúng tôi đã đi đến quyết định về việc dùng mục tiêu cần ném bom ở miền Bắc Việt Nam. Những máy bay của chúng ta cứ leo thang dần, ném bom các vùng đông dân cư, nói rằng đây cũng là các vùng có mục tiêu quân sự. Mục tiêu của các vùng đông dân thường rất dễ thực hiện, vì thường phi công không phải lo lắng về sự đối phó của các tay súng phòng không và còn gây hoang mang cho dân thường nữa. Người ta trông chờ từ những cuộc ném bom ở miền Bắc Việt Nam sẽ giảm bớt thương vong Mỹ ở miền Nam Việt Nam. Người ta tính toán rằng ném bom sẽ buộc Cộng sản phải tìm biện pháp hòa bình và sẽ ngồi vào bàn thương lượng trong vòng 6 tháng. Nhưng phản ứng của Cộng sản lại ngược lại. Họ càng tăng cường cuộc chiến tranh của họ ở miền Nam và phía Mỹ cũng gia tăng việc ném bom. Bộ Chỉ huy Không quân Mỹ đã chia các mục tiêu ném bom ra làm 6 loại chủ yếu. Thứ nhất là những khu công nghiệp và các vùng dân cư. Thứ hai là các kho tàng vật liệu chiến tranh. Thứ ba là các tuyến đường giao thông. Các mục tiêu này được coi là quan trọng nhất. Thứ tư, các tổ hợp quân sự. Thứ năm, các khu cung cấp nhiên liệu. Thứ sáu, các trận địa phòng không. Một phi công Mỹ nói, chúng tôi được báo rằng trong khu rừng này có trận địa tên lửa đất đô không, tên lửa SAM-2. Trận địa tên lửa này nằm ngay sát nách Hà Nội. Trận địa này thường được bố trí đại loại như thế này. Từ trên cao nhìn xuống có thể thấy các tên lửa đã được đặt trên các dàn phóng. Ngoài ra còn có thể thấy một số pháo phòng không. Chúng tôi liền tập trung tiêu diệt các dàn tên lửa SAM-2 vì đây là yêu cầu chính đối với chúng tôi. Cuộc chiến tranh bằng không quân đã không giúp gì cho việc chấm dứt cuộc chiến. Chính quyền Mỹ càng lao sâu vào chiến tranh, phải gửi thêm quân đến Nam Việt Nam. Lực lượng lục quân Mỹ xem ra đòi hỏi phải tăng cường cuộc chiến bằng không quân. Các máy bay tối tân hiện đại hơn được đưa vào sử dụng. Đương nhiên, người ta phải sử dụng đến các thứ vũ khí tối tân nhất. Nhưng lực lượng du kích Cộng sản lại tập trung đánh vào các căn cứ không quân Mỹ. Air support reaches most combat areas within minutes. The spotter plane guides the fighter bombers to their target. Các khu đệm xung quanh các sân bay cũng nhanh chóng trở thành các khu vực chiến đấu. Lập tức các loại máy bay chiến đấu cường kích được tung ra. Họ tiến hành ném bom các khu rừng rậm và các vùng xung quanh sân bay, phát quang các khu vực khả nghi. Bom napalm được tiếp tục sử dụng, có thể thiêu cháy cả một vùng rộng lớn. Không quân còn sử dụng lực lượng tập kích các đường mòn trong rừng. Không những thế, người ta còn sử dụng các cuộc phá hoại này từ các căn cứ không quân ở Thái Lan. Những mục tiêu mà dường như Cộng sản không thể tấn công nổi, nhưng lực lượng Cộng sản vẫn đẩy mạnh xâm nhập vào miền Nam, đưa chiến tranh vào các thành thị miền Nam. Đồng thời miền Bắc, người ta tìm mọi cách hạn chế những thiệt hại do cuộc chiến tranh phá hoại của Mỹ gây ra. Hà Nội tuyên bố sẽ kết hợp với chiến trường miền Nam để tăng cường chiến tranh. Vào năm 1967, riêng ở thành phố Hà Nội và Hải Phòng có đến 200 dàn tên lửa và 6.000 khẩu pháo phòng không, đã làm cho thành phố này trở thành một pháo đài bất khả xâm phạm. Những tên lửa SAM-2 do Liên Xô sản xuất gây nhiều phiền toái cho sự phát triển của radar. Mounted on trailers, the SAMs are kept moving to avoid detection. Bên cạnh đó, Bắc Việt Nam vẫn nhận được các máy bay MiG-17 của Nga sản xuất và thậm chí cả loại máy bay hiện đại hơn là máy bay MiG-21. Một số máy bay MiG-21 đã cất cánh từ 6 căn cứ không quân nằm sâu trong đất Trung Quốc. Máy bay MiG-21 được dùng để tiến hành các cuộc không chiến đối với máy bay Mỹ. Trong một số trận không chiến ở miền Bắc Việt Nam,
Tỷ lệ sử dụng máy bay của ta so với địch là 2/1. Vũ khí và máy bay Mỹ sử dụng ở đây là loại tên lửa rắn đuôi kiêu. Các tên lửa này có thể bắn trúng mục tiêu cách đó 6 dặm. Nó có thể dùng để hạ máy bay đối phương. Đây là loại tên lửa được coi là hữu hiệu nhất trong các số vũ khí của Mỹ. Chiến tranh không quân đến gần, Hà Nội phải sơ tán. Hàng chục vạn dân thường phải sơ tán về nông thôn. Phần lớn là các cụ già và trẻ em. Các hầm hố bằng bê tông cốt thép là các phương tiện phòng không rẻ tiền. Khi còi báo động báo hiệu thì mọi người rời khỏi đường phố và đi đến các hầm để tránh bom nằm rải rác khắp mọi nơi. Ở các vùng nông thôn, hầm hố cũng được đào ở các nơi có thể ngụy trang tốt hơn. Đó là những hầm tránh đạn rẻ tiền làm bằng tre. Các hố cá nhân cũng được đào đơn giản. Xe đạp trở thành phương tiện vận tải cơ động đến nhiều vùng sơ tán và các vùng đường xá nhỏ. Trẻ em ở các vùng được xa ra và nuôi nấng dạy dỗ trong các túp nhà rách rưới để tiện sinh hoạt tại các vùng sơ tán. Có những đoạn hào núi thông với nhau và có độ dài tổng cộng đến hàng chục dặm. Người Mỹ nói rằng họ đang thực hiện cam kết với đồng minh. Bộ trưởng Ngoại giao Dingrus nói, trong việc mở rộng chiến tranh, kể cả việc phát động cuộc chiến tranh phá hoại bằng không quân, chúng ta đề ra mục đích là ngăn chặn Cộng sản xâm nhập vào miền Nam Việt Nam. Một đồng minh của chúng ta đã hy vọng sẽ đem lại một giải pháp tương tự như thế trong cuộc chiến tranh Triều Tiên. Trong đó chúng ta giành được một thắng lợi khả dĩ. Do vậy, chúng ta đã không do dự trong hành động của mình, kể cả việc tàn phá đất nước này. Tuy nhiên, chúng tôi không tìm cách liên hệ gián tiếp được với ông Hồ Chí Minh, và với hy vọng ông và cả hai phía có thể đàm phán được với nhau và có thể đi đến một giải pháp hòa bình. Một số máy bay Mỹ đã ném bom các mục tiêu đông dân ở ngoại thành Hà Nội. Chúng ta đã gieo rắc sự tàn phá chết chóc xuống đầu dân. Hầu hết các thị xã ở phía nam Hà Nội đều bị san bằng. Khoảng năm 1965 đến 68, theo con số thống kê sơ bộ, trong thời gian nói trên, khoảng 52.000 dân đã bị giết. Miền Bắc Việt Nam không bao giờ để lộ con số thiệt hại của mình, nhưng rõ ràng họ phải chịu đến 800.000 tấn bom. Những người dân thường được biên chế thành các đội, mỗi đội gồm khoảng 1.500 người, vừa sản xuất vừa khắc phục hậu quả các trận ném bom. Các đường xá được sửa chữa ngay sau khi những trận ném bom tiến hành. Cứ như vậy, cuộc chiến tranh diễn ra trong 6 tháng, đã kéo dài 6 năm mà chưa có dấu hiệu chấm dứt. Bộ Chỉ huy Không quân Mỹ đã phải huy động các phi công lái máy bay B-52. Ném bom chỉ được thực hiện trong vòng 30 giây. Hà Nội được coi là mục tiêu tác chiến ở tọa độ được định sẵn, mang số hiệu là 826. Sau khi bấm nút thả bom xong, chúng ta quay trở lại vị trí tập kết và trở về căn cứ. Nhiệm vụ của các phi công là hoàn thành các cuộc ném bom trong vòng 30 giây đó và trở về an toàn. Chúng ta hãy tưởng tượng và suy ngẫm về cái gọi là hòa bình và an ninh của những người này đem lại cho thế giới ngày nay. B-52 là loại máy bay cấu trúc đặc biệt, sử dụng để ném bom, giúp cho người ta thực hiện ý đồ chỉ đạo cuộc chiến tranh một cách an toàn tuyệt đối. B-52 cất cánh từ các căn cứ chiến lược đảo Guam và bên Thái Lan. Các mục tiêu chủ yếu của chúng là căn cứ hậu phương của Cộng sản, nhưng bom đạn lại trút xuống đầu dân thường. Đó là bà già, phụ nữ và trẻ em. B-52 bay độ cao là 6 dặm, tức là khoảng 10 km. Không nghe thấy, cũng không nhìn thấy được. Các phi công lái máy bay này cũng không nhìn thấy mục tiêu trên mặt đất, nên thường bay theo các đường chỉ dẫn của bản đồ và ném bom ở tọa độ định trước. Về mặt tâm lý,
có thể coi đây là cuộc chiến tranh sạch, vì kẻ gieo rắc chết chóc không nhìn thấy hậu quả của những hành động của mình. Các phi công lái máy bay cũng bị tách rời khỏi cảm giác tàn phá ghê gớm do chính họ gây ra. Do vậy mà nó không gây cho họ những cảm xúc đặc biệt. Even psychologically, air war is waged at a distance. The air crews are trained to be emotionally detached. One reason, the complex electronics demand all their attention. Also, the destructive force they control and unleash. 5, 4, 3, 2, 1. Sẵn sàng. Sẵn sàng. Rồi bấm nút nha. Sẵn sàng rồi. B-52 là loại máy bay mỗi chiếc chở được 80 đến 100 quả bom có kích cỡ như nhau. Khi bắt đầu thả bom đồng loạt, non thật giống như việc khai thác than ở một mỏ than. Trong cuộc chiến tranh ở Việt Nam, B-52 có nguy cơ bị xóa sổ vì đã bị các tên lửa của đối phương tiêu diệt khá nhiều, ngày một tăng. Đối với các phi công và các thợ máy, thì tình hình này có một ý nghĩa khác. Trong số phần lớn các máy bay bị bắn rơi, thì phi công chết tại chỗ là chủ yếu, bởi họ không thể kiềm chế sự sợ hãi của mình. Rõ ràng là chúng tôi không thể không cảm thấy sợ. Liệu đến khi nào đến lượt mình phải chịu số phận rủi ro đó? Trong các vùng mà B-52 bị bắn rơi, các phi công đều mang theo vũ khí trong chuyến bay để phòng thân, nhưng họ không thể chống nổi kẻ địch. Những người căm phẫn cao độ với sự tàn phá tối đa mà loại máy bay này gieo rắc, phi công lái máy bay B-52 cảm thấy nguy cơ bị tiêu diệt trong giấc mơ của mình. Chúng tôi thấy mình rơi vào tay Việt Cộng, và xung quanh là tiếng hò la, tiếng động khủng khiếp. Chúng tôi có cảm giác bản thân trở thành vật hy sinh cho cuộc đọ sức giữa Mỹ và Bắc Việt Nam. Mối đe dọa đối với chúng tôi hàng ngày. Tổn thất vì máy bay Mỹ bị bắn rơi trên Bắc Việt Nam tăng lên theo năm tháng. Lực lượng phòng không của Việt Cộng ngày càng tỏ ra có hiệu quả hơn. Hà Nội công bố trên 4.800 máy bay Mỹ bị bắn rơi trên miền Bắc Việt Nam. American aircraft losses over the North increase each year. Anti-aircraft militia units, often women, become more effective. Hanoi claims 4,800 American planes. Con số phía Mỹ nêu lên thì khá khiêm tốn, cũng phải vượt quá con số hàng ngàn. Tỷ lệ phi công kiếm được trong các vụ máy bay bị bắn rơi ngày càng giảm sút. Cứ 5 phi công bị bắn rơi thì có một người được cứu thoát. Khi có một máy bay nào đó bị bắn rơi trên đất Bắc Việt Nam thì lập tức có thể nhìn thấy các đội máy bay lên thẳng đến cứu. Máy bay lên thẳng, bay thành tốt 2 cái. Máy bay lên thẳng đến cứu trợ, đổ xuống bãi cứu với những tàn cây rộng. Các máy bay tiêm kích được gọi đến để bắn phá, hỗ trợ cho đội cứu. A second helicopter scouts for danger, ready for close-in fighting. Còn máy bay lên thẳng kia chở đội không dẫn bay yểm trợ, sẵn sàng đổ quân khi cần thiết. Các nhóm cứu trợ kiểu này đã trở thành nguồn hy vọng đối với các phi công máy bay bị bắn rơi. Trong 200 phi công Mỹ được cứu bằng cách này từ miền Bắc Việt Nam mấy năm qua. Tổng số máy bay Mỹ bị mất ở cả hai miền Nam Bắc Việt Nam lên tới 3.700 chiếc, tốn kém lên đến hơn 5 tỷ đô la. Số máy bay lên thẳng bị mất chủ yếu là ở miền Nam, lên đến 5.000 chiếc. Trên 8.000 phi công và nhân viên hàng không bị giết. Trong đó khoảng 800 người bị giết ở miền Bắc Việt Nam. Một số phi công khác có hoàn cảnh cá nhân thật là trớ trêu, giống như đã nêu
trong một tờ truyền đơn được lưu truyền ở Viện Bảo tàng Chiến tranh ở Hà Nội. Những phi công Mỹ bay vào miền Nam Việt Nam thường đeo một lá bùa hộ mệnh, trong đó có những dòng chữ được viết bằng 8 thứ ngôn ngữ. Nội dung của nó là: tôi là công dân nước Mỹ, gặp bước không may, tôi cần sự giúp đỡ che chở của bạn. Chính phủ của chúng tôi sẽ đền ơn bạn nếu bạn giúp đỡ tôi trong cơn hoạn nạn này. Hơn 600 phi công Mỹ bị bắt trên miền Bắc Việt Nam. Đa số họ bị giam giữ trong các nhà tù miền Bắc Việt Nam từ 4 đến 5 năm, thậm chí có người bị giam đến 8 năm. Năm 1968 đánh dấu sự gia tăng hàng loạt chi phí chiến tranh, mà cũng là thời gian một số phi công tham gia vào cuộc chiến tranh phá hoại bằng không quân ngay từ đầu, mong muốn được trở về đoàn tụ với gia đình, nhưng hy vọng đã bị tiêu tan. Cựu Bộ trưởng Quốc phòng McNamara đã mất niềm tin vào khả năng nước Mỹ có thể chiến thắng trong cuộc chiến tranh này. Ông được công chúng biết đến như là nhà kiến trúc sư các công trình chiến tranh kỹ thuật ở miền Nam Việt Nam với hàng rào điện tử McNamara. Nhưng đến lúc này, năm 1968, ông đã thấy dao động. Một trong những người khởi xướng ném bom thì nay lại kiên quyết chủ trương hòa bình. Tổng thống Johnson muốn rằng Bộ trưởng Quốc phòng của mình phải tỏ ra cứng rắn hơn và củng cố được tinh thần, nhưng McNamara đã bị xuống sức và bị ốm về mặt tinh thần, không muốn tiếp tục chiến tranh nữa. Trong nhiều năm dài căng thẳng cao độ, McNamara đã tốn công chỉ đạo công cuộc xây dựng một bộ máy chiến tranh ở Bộ Quốc phòng. Ông là người chủ trương xây dựng sức mạnh quân sự có hiệu lực nhất trong lịch sử nước Mỹ. Lúc này đây, ông muốn rằng cuộc chiến tranh mà Mỹ đã từng theo đuổi phải liên hệ được trên sức mạnh vô địch đó, nhưng đã bất lực. Và giờ đây, trước công chúng ở trường đại học tổng hợp, McNamara đã xúc động nói: tôi thật sự không tìm ra các từ để diễn tả tâm trạng của tôi lúc đó. Dường như tôi có cảm nghĩ rằng giá như tôi được sinh ra ở một thập kỷ khác thì sẽ tốt hơn nhiều. Máy bay B-52 trở thành một ý niệm mới về cuộc chiến tranh bằng không quân của Mỹ ở Việt Nam. Theo những số liệu về kỹ thuật hiện có, máy bay B-52 có thể bay ở độ cao 9 đến 12 km với tốc độ nhanh gần bằng tiếng động. Nó có thể ném 100 quả bom mà dường như không báo trước, và do vậy người ta gọi là máy bay gieo rắc chết chóc thầm lặng. Người ta chủ trương dùng loại máy bay này, và đây là loại vũ khí độc tôn có hiệu quả nhất của Mỹ trong cuộc chiến tranh bằng không quân ở Việt Nam. Nó có tác dụng hủy diệt môi trường, cây cối và loại khỏi dòng chiến những đơn vị lớn của Việt Cộng. Để phát huy hiệu quả của B-52, cần phải phát hiện ra những đơn vị cộng sản. Họ phải tính toán rằng có ít nhất là 1/3 Việt Cộng bị giết nếu họ ở trong vòng bán kính hoạt động của B-52. Đó là tỷ lệ thông thường của vùng đồng bằng. Còn những vùng rừng núi nguy hiểm thì tỷ lệ này lại khác. Mà vùng này có nhiều ở Việt Nam, thì cũng trên diện tích tương tự như vậy, phải có 3 chiếc B-52 dự trữ đến 8 tấn bom để giết chết một lính cộng sản xâm nhập. Chi phí lên tới 140.000 đô la cho một đầu cộng sản. Do vậy, máy bay B-52 cũng đã bị các nhà phê phán chỉ trích rằng đây là loại vũ khí hào nhoáng, khổng lồ và tốn kém và ít hiệu quả nhất trong chiến tranh. Nó chẳng khác gì búa máy để đập ruồi vậy. Chiến tranh vẫn tiếp tục, và người ta yêu cầu dùng càng nhiều máy bay B-52 để oanh tạc đường xâm nhập của Cộng sản. Hiệu quả của máy bay B-52 vẫn còn được bộc lộ trong việc đảm bảo an toàn cho nó hoạt động ở tọa độ mục tiêu, và thời gian oanh tạc phải được báo cáo chính xác từ các cơ sở tình báo về các mục tiêu của đối phương, để quân đội Mỹ và Sài Gòn sơ tán khỏi vùng ném bom. Các đường bay quốc tế cũng phải được thông báo và ngưng hoạt động trong thời gian B-52 ném bom. Điều này khiến cho lực lượng bộ binh của Cộng sản có thể nhận biết được và lập tức có biện pháp đối phó. Trong các cuộc ném bom được gia tăng, các lực lượng xâm nhập của Cộng sản dẫn tuôn từ miền Bắc vào miền Nam. Nói trắng ra là cuộc chiến tranh bằng không quân của Mỹ đã thất bại. Máy bay lên thẳng của Mỹ sử dụng nhằm tiến hành cuộc chiến tranh trên bộ do lực lượng không vận được tiến hành ở Việt Nam
với hỏa lực tăng cường với quy mô chưa có. Loại máy bay này có vận tốc 150 dặm một giờ, có 6 khẩu súng máy bắn ra. 6 khẩu súng máy này được đặt ở hai bên cửa và rải đạn xuống mặt đất nhằm vào các mục tiêu chỉ cách đó nửa dặm. Hỏa lực đó có thể gây thương vong tối đa cho đối phương, đồng thời hỗ trợ việc thay đổi linh hoạt những chiến thuật quân sự của Tổng chỉ huy quân đội Mỹ ở miền Nam Việt Nam. Đa số các chiến thuật quân sự mới tuyệt vời cùng ra đời với sự ồ ạt của các máy bay lên thẳng. Các máy bay này đã giúp cho việc vận chuyển quân đội một cách rất nhanh chóng và linh hoạt. Bước đầu cơ động của máy bay này có thể giúp và tạo ra lợi thế cho quân đội trên chiến trường. Không nhà phê bình nào có thể chê trách nó. Máy bay lên thẳng có thể chở 10 tấn đạn pháo để bổ sung cho các điểm hỏa lực và có thể giúp cho việc tăng cường hỏa lực. Máy bay có thể chở loại bom lớn 15.000 bản, bom khổng lồ, giúp cho việc phát quang rừng rậm để máy bay lên thẳng có thể lên xuống dễ dàng và thiết lập các điểm hỏa lực. Loại bom này được gọi là Designator, tức là máy điện số. Khi nó nổ, nó có thể phát quang cả một vùng rộng lớn đến 3 acre và tạo ra chỗ thuận lợi cho máy bay lên thẳng lên xuống. Tướng chỉ huy Debby nói, trong thời gian đơn vị chúng tôi ở đó, chúng tôi đã sử dụng 90 máy bay lên thẳng chở quân với sự hỗ trợ của 30 đến 40 pháo hạm. Đây là số lượng phương tiện chiến tranh sử dụng rất linh hoạt cho một tiểu đoàn. Chỉ cần liên hệ trước 1 phút, thì số phương tiện này có thể vận chuyển đến một tiểu đoàn bộ binh với hỏa lực đầy đủ. Cùng với sự hỗ trợ của phi pháo, chúng tôi có thể đổ bộ xuống mặt đất cả một tiểu đoàn bộ binh với tốc độ hành quân là 90 dặm mỗi giờ. Như vậy là máy bay lên thẳng đã giúp đem vào chiến trường các lực lượng vật chất cần thiết trong thời gian nhanh nhất, và thường chỉ trong 1 giờ hoặc là 1 giờ 30 phút mà thôi. Và như vậy chỉ trong vòng vài tiếng có thể vận động đến chiến trường từ 2 đến 3 tiểu đoàn chiến đấu chiến thuật. Sử dụng máy bay lên thẳng đã giúp thực hiện các chiến dịch lớn nhỏ chống lại các vùng đã bị Cộng sản thâm nhập từ lâu. Helicopter technology enables large surprise operations against communist infiltrated areas. Major Joe Anderson. 2 scout helicopters were flying around looking for enemy. Thiếu tá Roderson nói, máy bay lên thẳng chở quân đến chiến trường, đang truy tìm lực lượng cộng quân, nhưng rồi 2 máy bay lên thẳng bị bắn rơi. Do vậy mà các máy bay lên thẳng lại phải chở tiếp quân đến vùng khác, nhưng đồng thời lại phải di chuyển bằng mọi giá đến ngay tại chỗ máy bay bị bắn rơi để ngăn chặn kẻ thù, không cho chúng chạy thoát. Sư đoàn kỵ binh bay được tăng cường và được gọi đến để giúp đỡ tình thế hiểm nghèo này. Chúng tôi đã hạ cánh vào sáng hôm đó và chiến đấu suốt một ngày trời. Chúng tôi đã bao vây làng, bắn phá dữ dội suốt cả ngày. Và đến đêm thì tấn công vào làng với hy vọng sáng sớm hôm sau có thể chấm dứt được chiến dịch. Nhưng máy bay và bản thân của chúng tôi đã gặp phải đối tượng nguy hiểm. Xem ra đây là một căn cứ nguy hiểm của chủ lực Bắc Việt Nam. Tôi không còn nhớ rõ là từ khi nào Cộng sản đã dùng vũ khí, thậm chí đe dọa tiêu diệt cả những lô cốt kiên cố của chúng tôi. Cộng sản Bắc Việt hiểu rõ tình thế và biết được là khi nào có thể mở chiến dịch phản công của chính họ. Đấy là mùa khô đến. Mỗi khi chúng tôi nhìn rõ lực lượng Việt Cộng, chúng tôi thường gọi các máy bay lên thẳng chở quân đến sát cánh Việt Cộng và đổ bộ. Thường máy bay lên thẳng đổ quân ở sườn phía đông của Cộng quân để đánh lừa Cộng sản. Chỉ huy Mỹ làm như là điều quân đi đâu đó, nhưng rồi lập tức quật trở lại và tấn công vào vị trí Cộng sản. An assault force of 500 soldiers is docked in a clear area on a hilltop. Như thường lệ, 500 quân được chở đến. Chúng tôi bắt đầu đánh từ trên đỉnh đồi tràn xuống, dàn thành thế trận như vậy, tấn công tiến dần lên từng bước. Chúng tôi luôn luôn phòng ngừa chông tre, mìn bẫy
Chúng tôi hiểu rằng lực lượng của Cộng sản thường tránh đụng độ trực tiếp với quân đội Mỹ, và khi đã rải quân bao quanh các vị trí xem ra của Cộng quân, thì cũng là lúc chúng tôi có thể bị đối phó và bị họ phản công lại và bị tiêu diệt bất cứ lúc nào. Đó là điều chúng tôi không biết đích xác khi nào sẽ bị phản công. The American commander decides it is time to swing back and assault the main North Vietnamese position. Scouts observe the distant base camp without themselves being seen. Chỉ huy quân sự Mỹ quyết định cho các lực lượng của mình quay lại để tìm cho ra các vị trí của Cộng sản. Quân Mỹ tìm cách quan sát các vị trí căn cứ của Cộng sản, mặc dù Cộng quân ngụy trang rất khéo, không để lộ căn cứ của mình. Sau đó mới dàn quân bao vây lực lượng Cộng sản. Một đại đội chặn đứng đường rút lui của Cộng sản ở phía nam, một đại đội khác tấn công ở phía đông, và một đại đội nữa chặn đường tiến lên phía bắc. Và sau đó lực lượng chủ công tấn công vào hậu cứ của Cộng sản. Một số trung đội gặp vài nhóm quân dọc trên đường, và sau đó họ đã nổ súng với nhau. Trận chiến đấu bắt đầu, chúng tôi luôn luôn bị ngạc nhiên và bối rối. Liệu khi nào thì chủ lực của Cộng sản ra tay đấy? Lực lượng của họ là bao nhiêu? Họ được phó viện trợ như thế nào? Hỏa lực của họ ra sao? Quả là những câu hỏi nan giải. Quân Mỹ cố gắng bằng mọi cách để tìm vị trí hỏa lực của Cộng sản, lập tức gọi pháo viện trợ. Nhưng lực lượng Cộng quân lại di chuyển đến ngay sát nách quân đội Mỹ, và bom đạn Mỹ lại bắt đầu gây thương vong cho quân Mỹ. Vì vậy, cho máy bay lên thẳng hoạt động chỉ đường cho pháo binh bắn chính xác hơn. Các khẩu súng lớn được đặt ở những vị trí tấn công cách khoảng 10 dặm. Các trung đội của Cộng quân bị cách rời nhau và đang cố gắng tìm mọi cách rút chạy. Máy bay lên thẳng và phi pháo đã phát huy khả năng tối đa của mình, cố gắng bám sát kẻ thù. Lực lượng quân Mỹ bao vây, rõ ràng đang áp đảo kẻ thù. Họ bắt đầu kêu gọi Việt Cộng đầu hàng, nhưng không được trả lời. Hai đại đội bộ binh tiến đánh và tập trung hỏa lực chủ yếu vào những vị trí cần thiết. Họ báo cáo rằng họ gặp chủ lực Việt Cộng xâm nhập từ Bắc Việt Nam và đưa lực lượng của mình tràn ra các vị trí cộng sản. Nhưng rồi họ phát hiện ra rằng các đơn vị Cộng quân đã tìm cách thoát khỏi vòng vây, không cánh mà bay mất. Những cuộc hành quân như vậy kéo dài nhiều ngày và không đem lại kết quả gì, trừ một số binh lính bị chết. Sau đó, khi lực lượng Mỹ rút đi ít ngày, thì lực lượng Cộng quân lại xuất hiện trở lại. Nói chung, không quyết định toàn bộ cuộc chiến tranh, nhưng nó quyết định trong những từng trận đánh thôi. Nhưng ở đây là như thế đấy. Tôi còn nhớ lại, chúng tôi được lệnh chờ và sẽ đụng độ với Cộng quân. Chúng tôi được thông báo là sẽ có pháo binh và máy bay lên thẳng yểm trợ. Mặc dù có không quân và phi pháo yểm trợ, chúng tôi luôn luôn có cảm giác là mình không có đủ sức chống chọi với Cộng sản. Lực lượng Cộng sản thường khó phát hiện và hơn nữa rất khó đánh. Anh lính Trimoran nói, tôi nhớ là khi được lệnh hành quân, chúng tôi rất nóng lòng muốn gặp kẻ thù. Nhờ sự phát hiện của trinh sát điện tử, thông báo qua điện đài, chúng tôi biết được vị trí của Cộng sản. Nhưng khi vào đến nơi, chúng tôi mới biết rằng bị du kích đánh lừa. Nhiều người cho rằng chúng tôi gặp may, đã được sống sót, không gặp phải trong bẫy. Probably a stray artillery round. Half an hour later, one of the survivors, it was a mine, booby trap rather, hobbled back, and they're gone. They're all gone. And eventually we raced out, and there were maybe, I guess, 2 men still living on a patrol of 8 or so. Just a mess. That's what a huge mine will do, or a huge booby trap will do. More than 47,000 Americans die in combat in Vietnam. South Vietnamese troop losses exceeded 250,000. Hơn 47.000 lính Mỹ đã bị chết trong cuộc chiến tranh ở Việt Nam. Lính Việt Nam Cộng Hòa thì bị tiêu diệt khoảng 250.000 người. Lực lượng Cộng sản tính ra, theo các báo cáo thu được, bị mất khoảng 1 triệu quân. Vào thời kỳ chiến tranh hiện đại, nhưng vũ khí được dùng ở Việt Nam đều thuộc loại thông thường, theo công ước quốc tế.
trừ vũ khí nguyên tử. Quân Mỹ sử dụng 16 loại vũ khí bộ binh tối tân. Lực lượng Cộng quân vào cuối những năm 60 cũng được trang bị những vũ khí rất hiện đại. Những lúc đầu trang bị của Cộng quân thô sơ, họ chỉ sử dụng súng trường và lựu đạn, trong khi quân Mỹ được trang bị súng máy rất hiện đại. Súng máy bắn nhanh đến 555 phát trong 1 phút, có thể phát huy tác dụng sát thương trong vòng bán kính 400 yard đến 3 dặm. America's standard medium mortar, 81mm, range up to 3 miles. Trong cuộc chiến tranh Việt Nam, các chiến thuật mới được áp dụng rộng rãi. Hỏa lực được sử dụng đến mức tối đa. Pháo binh được sử dụng để dọn đường cho bộ binh. Những căn cứ pháo binh cùng các hỏa lực khác được xây dựng hầu hết ở các vùng ven biển, ven sông và có khi cả vùng rừng núi. Các căn cứ này thường có trường bắn rất rộng. Hơn 8 triệu tấn đạn đã được sử dụng trên các chiến trường. Ngoài các căn cứ bộ binh, còn có những căn cứ hải quân xây dựng từ bờ biển với các cảng lớn nhỏ. Hạm đội 7 của Mỹ, hạm đội bất khả xâm phạm, đã đóng vai trò quan trọng trong cuộc chiến tranh Việt Nam. Hạm đội này đã hỗ trợ đắc lực cho lực lượng bộ binh dọc theo bờ Biển Đông. Các tàu hải quân thường được trang bị pháo có tầm bắn đến 23 dặm sâu vào đất liền. Đây được coi là những căn cứ nổi di động trên biển. Các tàu hải quân nhỏ bé của Việt Cộng không thể đương đầu được với các tàu khu trục, tuần dương, hàng không mẫu hạm khổng lồ của hạm đội 7. Súng tầm ngắn của họ không thể giáng trả các trận bắn phá của hạm đội. Các lực lượng chủ lực và du kích cộng sản được trang bị vũ khí của Liên Xô và Trung Quốc, nhưng nhìn chung không thể là đối thủ so với tiềm lực súng đạn rất lớn của Mỹ. Vũ khí thông thường trước đây của cộng sản là tiểu liên AK-47. Nó có thể đương đầu với súng tiểu liên 3 gấp M16 của Mỹ. Rocket B-40 có thể gắn ống ngắm laser của cộng sản. Loại B-40 này mới được sử dụng, làm cho lính Mỹ hết sức sợ hãi vì nó gây nhiều tổn thất cho Mỹ. Nhưng sau đó, Mỹ cũng có vũ khí M72 tương ứng với B-40 của cộng sản. Thêm vào đó, địa hình phức tạp của Việt Nam đã làm thất bại một số phương tiện kỹ thuật hiện đại của Mỹ. Việc sử dụng các chiến thuật cơ giới, chủ yếu là xe tăng, cũng không được hiệu quả lắm. Lính thủy đánh bộ Mỹ không quen sử dụng xe tăng có gắn súng bộ binh tự động, do đó nó không phát huy được tác dụng ở đây. Các phương tiện cơ giới đạt hiệu quả cao nhất là xe lội nước M113. Loại này có sức chở lính từ tàu lớn vào đất liền và có thể di chuyển trong các sông rạch chằng chịt của Việt Nam. The North Vietnamese get Soviet T-55 tanks to match the American buildup. Cộng sản thì dùng xe tăng T-55 để đối phó với tăng cường kỹ thuật của phía Mỹ. Bên cạnh đó, họ cũng sử dụng đại bác 130mm để đối đầu với pháo hạng nặng bắn xa đến 21 dặm của Mỹ. Tất cả những loại vũ khí này đều do Liên Xô sản xuất. Nhưng những thứ vũ khí thô sơ đơn giản của Việt Cộng lại có sức sát thương rất lớn. Các loại trong miền cạm bẫy và các loại vũ khí thô sơ khác của họ đã gây ra ít nhất 1/2 số trường hợp tử vong cho lính Mỹ ở Việt Nam, mà con số tổng cộng cao hơn nhiều so với đại chiến lần thứ 2 và cuộc chiến tranh ở Triều Tiên. Trong những ngày đầu cuộc chiến, du kích cộng sản đã sử dụng cả vũ khí của Mỹ để diệt lính Mỹ. Vị đại tá đã nói rằng cộng sản đã dùng cả vũ khí cướp được của Mỹ để chế tạo ra vũ khí cho mình. Họ đã dày công học tập các công thức chế tạo vũ khí từ các cuộc chiến tranh trước.
Họ có thể mở các ngòi dẫn cháy của bom napalm không nổ để tạo ra vũ khí cho mình và dùng ngòi nổ để kích nổ các loại bom mìn tự tạo. Những hoạt động chế tạo vũ khí của Cộng sản nhìn chung rất có hiệu lực. Những quả đạn tự chế của họ có sức công phá khá tốt. Họ còn biết làm tăng thêm sức công phá cho các bom mìn của họ. Họ không thiếu các chỗ nổ cần thiết để làm các việc như thế. Nguồn cung cấp quái quăm thay lại là từ phía Mỹ. Các toán tuần tra Mỹ thông thường vấp phải loại vũ khí này, và có ít nhất là 1/10 thương vong của lính Mỹ do vũ khí tự tạo của Việt Cộng gây ra. The finished product is stored in a makeshift armaments factory. A detonator is tested. Then the device is buried in a roadway used by American patrols. At least 1 in 10 American casualties result this way. Soldier Tim O'Brien. The most feared mine was the Bouncing Betty. It's a mine that's conical shaped and has 3 prongs jutting out of the soil. When your foot hits the prongs, if the mine physically, the charge goes off, it shoots the mine up into the air, say a yard, 2 feet high, and explodes, spraying. Anh lính Brian nói, tôi bị thương, tôi bị bỏng khắp người vì một quả mìn do Việt Cộng chế tạo. Nó có hình chóp, nó đặt trên cái giá 3 chân, xem cứ như là đồ chơi. Tôi vấp phải vật này, nó lật lên cao đến 10 phân, rồi nổ tung. Mảnh của nó bắn ra mọi nơi và đã gây cho tôi những vết thương mà tôi phải mang suốt đời. Mìn là loại vũ khí thô sơ đã gây nhiều thương vong nhất. Mìn được gài và ngụy trang thành một cái bẫy, nơi mà khiến người ta ít nghi ngờ nhất. Lựu đạn cũng là loại vũ khí sát thương thông dụng khác. Một quả lựu đạn trong tay Việt Cộng có thể gây thương vong cho hàng chục người. Nói chung, những người bị giết như vậy thông thường trong hoàn cảnh rất là bất ngờ. Ở Việt Nam, việc dẫn đầu một đội tuần tra đã trở thành một công việc vô cùng hiểm. Lính Mỹ đã nghĩ ra đủ mọi cách để đối phó với nó. Họ đã dùng cả chó để phát hiện các kiểu mìn của du kích. Chó cũng dùng để phát hiện các hầm bí mật được giấu kín. Những nơi mà mìn hầm bố trí được ngụy trang khéo léo, không ai có thể nhìn thấy, thì chúng có thể phát hiện được. Napalm là một loại bom cháy được đưa vào sử dụng rộng rãi. Loại bom này đã bị lên án là vô nhân đạo. Thông thường khi bom nổ, hàng trăm mảnh tung ra, gây bỏng, cháy bỏng cho người và súc vật, gây cháy nhà. Tác hại của napalm bị lạm dụng ở Việt Nam, một xứ sở nhiệt đới. Bom bi khi nổ bắn ra hàng ngàn viên bi chất độc chì đã gây thương vong lớn cho dân thường. Điều này đã được Ủy ban điều tra tội ác chiến tranh của Nhật khuyến cáo và xác nhận. One crude device is fashioned by tying steel rods around a stick of dynamite with a remote detonator. Primitive or sophisticated. Đồng thời, nhiều quả bom Mỹ không nổ đã được du kích lợi dụng để chống lại quân Mỹ. Người ta đã biến thuốc bom thành thuốc nổ, cùng với mìn bẫy chông tre đã tiếp những người lính Mỹ. Từ cả hai phía, cuộc chiến tranh này ngày càng trở nên ác liệt với đủ các loại vũ khí sát thương có tầm cỡ khác nhau. Chiến tranh đã khiến cho người ta sử dụng các thành tựu khoa học kỹ thuật tinh vi nhất nhưng hiệu quả nhất, các trái bom, rocket, mìn để đánh vào con người. Một hệ thống của những mục tiêu thường di động, do đó thu hút sự chú ý cũng như điều khiển những thứ vũ khí này. Chuyên gia vũ khí William Winbig nói rất nhiều bom đạn đã được sử dụng. Tôi không nhớ rõ là bao nhiêu tấn bom đạn đã được sử dụng ở đây. Có rất nhiều kiểu bom nổ chậm
Thường nó chỉ nổ khi có ai chạm vào nó, hoặc có sự di chuyển của các thiết bị bằng kim loại đi ngang qua nó. Các cuộc chiến tranh này đã sử dụng những thành tựu tối tân, những vũ khí tân tiến lần đầu tiên được sử dụng ở Việt Nam, mang tính chất thí nghiệm, giúp cho người ta cân nhắc đến khả năng sử dụng nó trong tương lai. Những vũ khí mới được sử dụng tùy vào quy mô các trận đánh. Exact a huge cost in Vietnam in many ways. The U.S. spends $110 billion above normal defense costs. Việc sử dụng được áp dụng theo nhiều phương thức khác nhau. Tính chung khối lượng vũ khí được sử dụng và tác hại của nó tổng cộng lên đến 110 tỷ đô la. Tính riêng hỏa lực pháo binh, chỉ trong một cuộc hành quân một ngày, pháo binh đã bắn trên 10.000 quả đạn. Trung bình một quả đạn pháo là 40 đô la. Như vậy trong một ngày đã chi phí đến nửa triệu đô la trong một chiến dịch. Thông thường, việc sử dụng vũ khí ồ ạt và khí tài như nói trên đã gây ra những khó khăn nhất định. Nó có tác dụng ngược lại và tạo nên sự dựa dẫm chờ đợi lẫn nhau. Chẳng hạn, máy bay phản lực đã được giao trách nhiệm huynh tạc mục tiêu nhất định, nhưng vẫn thường chờ đợi các đơn vị pháo binh pháo kích trước cái đã. Đến cuối năm 1968, đã có trên 10 tỷ đô la chi cho các loại vũ khí đã dùng ở Việt Nam. Chi phí này góp phần làm gia tăng ngân sách liên bang. Những nhà cầm quyền đã theo chính sách cũ, đánh đi đã, nợ sẽ trả sau. Và như thế thì chi phí cứ tăng lên đáng sợ. Việc sử dụng vũ khí ồ ạt như thế còn gây nguy cơ là khi lực lượng Mỹ rút đi, không còn lực lượng nào có khả năng sử dụng vũ khí hữu hiệu, và thậm chí thiếu lực lượng duy trì và bảo quản một lượng vũ khí lớn như vậy ở miền Nam Việt Nam. Và cuối cùng, Việt Cộng đã chiến thắng quân đội Cộng hòa và thu được kho vũ khí trị giá đến 5 tỷ đô la. Một điều lưu ý nữa là loại máy bay cần sử dụng hàng ngày càng tăng cường các tác dụng của nó, phải bay cao hơn và nhanh hơn để không bị vũ khí của Việt Cộng tiến công. Có như vậy mới mong giành được chiến thắng và đem lại hòa bình cho Việt Nam. Cuối cùng, đến 22 sư đoàn Việt Cộng tham chiến vào giữa năm 75, xấp xỉ lực lượng quân Mỹ sử dụng vào lúc cao nhất. Người Mỹ phải nói rằng cuộc chiến tranh ở Việt Nam là cuộc chiến tranh du kích tinh vi của những người ở làng xã. Điều này chỉ đúng có một phần. Phải nói rằng đồng thời đây là cuộc chiến tranh có phạm vi rất rộng, một cuộc chiến tranh toàn quốc của Cộng sản. Trong phim có sử dụng tư liệu của các viện nghiên cứu Canada, phim vô tuyến truyền hình Canada, viện phim Canada, Cinematic Gaumont, viện phim Úc, xưởng phim Quân đội Nhân dân Việt Nam, phát hành phim và ban liên lạc văn hóa với nước ngoài của Việt Nam, tư liệu và kho lưu trữ phim của Bộ Quốc phòng Mỹ, công ty dịch vụ và lưu trữ quốc gia, đề án lưu trữ và tài liệu của Tổng thống Nixon, thư viện của Tổng thống Johnson, Kennedy và Gerald Ford.